xin mời những hành khách cuối cùng trên chuyến bay 0V8070 của hàng không Vasco Vietnam Airlines đi Côn Đảo vui lòng nhanh chóng đến cửa số 8 để khởi hành. Final call for Vasco and Vietnam Airlines Flight 0V8070 departing for Côn Đảo. Passengers on this flight, please board through gate 8 immediately. Phạm Anh Tuấn, tiếp viên trưởng Thanh Vân và phi hành đoàn xin hân hạnh chào đón quý khách trên máy bay Airbus 350, chuyến bay mang số hiệu VN 1202 từ Cần Thơ đi Hà Nội. Thời gian bay đến sân bay Quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội dự định là 1 giờ và 45 phút. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Phạm Anh Tuấn, Person Thanh Vân, all crew members would like to welcome you on board our Airbus 350 flight number VN 1202 from Cần Thơ to Hanoi. Our estimated flight time to Nội Bài International Airport, Hanoi is 1 hour and 45 minutes.
có việc rời khỏi chỗ ngồi, quý khách vui lòng vẫn cài dây an toàn trong suốt chuyến bay, phòng khi máy bay bay vào khu vực thời tiết xấu. Đề nghị quý khách không hút thuốc, kể cả thuốc lá điện tử. Quý khách có thể sử dụng máy vi tính và các thiết bị điện tử ở chế độ máy bay và chế độ im lặng từ thời điểm này cho đến khi máy bay giảm độ cao. Sau đây, chúng tôi sẽ phục vụ quý khách dùng bữa ăn nhẹ. Tiếp viên chúng tôi luôn sẵn sàng hỗ trợ quý khách. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, the fastened seatbelt just been turned off. While seated, please keep your seatbelt fastened as a precaution against unexpected turbulence. Please refrain from smoking during the flight, including electronic cigarettes. Laptops and other portable electronic devices might be used in flight mode and silent mode from now until we begin descent for landing. In a few minutes, refreshment will be served. Should you require any additional information, please do not hesitate to contact our cabin crew. Thank you. dựng thẳng lưng ghế, gấp bàn ăn, cài dây an toàn và mở tấm che cửa sổ. Để an toàn của chuyến bay, quý khách lưu ý không sử dụng điện thoại di động, máy thu phát sóng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Hành lý xách tay không được đặt tại khu vực lối đi và khu vực cửa thoát hiểm. Để biết thêm chi tiết về chuyến bay, chương trình khách hàng thường xuyên và các chương trình ưu đãi, quý khách vui lòng truy cập trang web vietnamairlines.com hoặc cài đặt ứng dụng Vietnam Airlines. Xin cảm ơn.
Ladies and gentlemen, we are now making our descent for landing. Please return to your seat. Ensure that your seatbelt is fastened. Your seat back is upright. The tray table is secured and the window shade is open. For safety reasons, the use of mobile phones and receivers is forbidden until disembarkation. Hand baggage must not obstruct the aisles or the emergency access. For more details about our services, special online promotions, please visit our website at www.vietnamairlines.com or download Vietnam Airlines application. Thank you. Cabin crew, check cabin and galley for landing. Máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Bây giờ là 4 giờ 57 phút. Nhiệt độ bên ngoài là 18 độ C. Chúng tôi xin lưu ý quý khách ngồi yên tại chỗ, cài chặt dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn đã tắt. Không hút thuốc, kể cả thuốc lá điện tử. Cẩn thận khi mở ngăn hành lý, kiểm tra kỹ tư trang và tuyệt đối không mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên. Cơ trưởng Phạm Anh Tuấn, tiếp viên trưởng Thanh Vân và phi hành đoàn xin cảm ơn quý khách đã tin tưởng lựa chọn hãng hàng không quốc gia Việt Nam. Thành viên Liên minh Hàng không SkyTeam, chúng tôi hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới.
Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we have now arrived at Nội Bài International Airport, Hanoi. It is now 3 to 5 p.m. local time. The outside temperature is 18 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft completely stops and the fasten seatbelt signs have been turned off. Refrain from smoking, including electronic cigarettes. Take care of your belongings and ensure the contents do not fall out when opening the overhead luggage. You are requested not to open the aircraft door unless interrupted by the cabin crew. We hope you have enjoyed your flight with us. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Phạm Anh Tuấn, Person Thanh Vân, and all crew members would like to wish you a pleasant stay in Hanoi. We look forward to seeing you again soon. Thank you.